Sinh tố khoai môn là một món uống rất ngon. Để cho tiện, Vân hấp khoai bằng nồi áp suất ha. Hấp thì món ăn sẽ tốt hơn vì được chín bằng hơi và như thế chất dinh dưỡng không bị mất đi. Vân đặt cái chân cao này vào trước cho khoai nằm lên khỏi mặt nước, rồi cái vị hấp này lên trên. Đổ vào 1/2 cúp nước. Chỉ nửa cúp nước là đủ để hấp chín rồi. Vân dùng khoai môn đã được gọt vỏ sẵn cho tiện. Cắt bỏ 2 đầu củ khoai và phần thâm dập hoặc sâu sùng trên củ khoai bỏ đi. Khoai lang Vân rửa sạch và sẽ nấu cả vỏ. Vân cắt nhỏ ra để hấp cho nhanh chín và chín đều hơn. Cắt tới đâu xếp lên vị hấp đến đó vậy ha. Khoai lang tím cho vị ngọt và có màu tím đẹp. Còn nếu chỉ dùng khoai môn thôi thì phải dùng thêm đường và không có được cái màu tím nhạt đẹp như có cho vào khoai lang tím. Bỏ khoai lang xuống trước, khoai môn lên trên để lấy khoai môn ra cho dễ mà không làm bể. Khoai môn Vân cũng cắt ra như vậy. Xếp hết lên khay hấp bên trên khoai lang. Vân thay cái vòng để món ăn ngọt không bị nghe mùi hành tiêu ớt tỏi. Bởi vì cái vòng của nồi áp suất dùng lâu thường nó thấm mùi rất là nặng. Rồi đậy nắp lại. Gạt nút khóa khí lên trên, khóa khí lại. Thiết định nấu ở áp suất cao, thời gian nấu 6 phút. Sau đó cứ để nồi tự hạ áp suất và nút khí tự rớt xuống. Rồi chỉ cần bấm nút cancel và đợi cho khoai nguội là có thể làm sinh tố được rồi. Đây là 31 phút sau khi nồi đã tự hạ áp suất. Vân xiên que thử qua rất dễ dàng rồi ha. Chỉ hấp áp suất cao 6 phút với nửa cúp nước thôi là khoai chín vừa khéo như vậy ha. Vân chuyển vào cái hộp để trữ trong tủ lạnh cho thật lạnh rồi mới làm sinh tố. Nếu xay ngay lúc còn nóng như thế này thì phải cho nhiều đá mới đủ lạnh và như vậy chất lượng sinh tố cũng bị thay đổi. Lúc này lột bỏ vỏ khoai lang rất dễ dàng nên Vân thường lột vỏ khoai rồi mới trữ tủ lạnh. Nhưng nếu không ngại ăn cả vỏ thì cho cả vỏ vào xay cũng ok luôn ha. Vân trữ như thế này trong tủ lạnh 1 tuần, ăn vẫn ngon. Bây giờ Vân làm sinh tố đây. Khoai Vân trữ trong tủ lạnh từ hôm qua rồi nên rất là lạnh rồi. Vân thường cho vào 2 phần khoai môn và 1 phần khoai lang tím, hoặc 1 khoai môn, 1 khoai lang tím, tùy vào lượng khoai mình có. Phần sữa cho vào sinh tố Vân thường dùng theo tỷ lệ 2 phần nước cốt dừa, 1 phần sữa ong thọ và 1 phần sữa tươi. Hoặc nếu thích béo hơn nữa thì dùng half and half cũng rất ngon. Cơ bản là vậy. Rồi khi xay xong Vân lại nêm nếm và điều chỉnh tiếp nếu cần. Cho vào cối máy. Rồi cho vào 2 cúp đá lạnh. Cho máy xay từ tốc độ nhỏ rồi từ từ tăng dần lên và tăng cao nhất cho máy xay đá ra thật là mịn cho ngon ha. Sinh tố rất đặc nên Vân chọt thế này để trợ giúp máy xay đều hơn. Vân nếm thử vừa miệng chưa nè. Vẫn chưa được ngọt lắm nên Vân cho thêm sữa ong thọ. Rồi cho máy quay trở lại cho sữa được trộn đều là xong. Rồi cho vào ly và uống thôi. Vân hy vọng các bạn thích video và nhiệt tình ủng hộ Vân bằng cách like và share. Và đừng quên đăng ký để nhận video món ngon nhà làm từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.